Tôi nói thiệt là một trong những cái bí quyết để giữ tình yêu đó là bạn phải biết cách lờ tình yêu đi. Nghe nó kỳ cục nhưng mà thiệt. Tại vì nếu mà bạn cứ chăm bẵm vào đối tượng đó, bạn quan trọng cái đối tượng đó, thì họ sẽ khinh lờn bạn, họ sẽ làm nư, và họ sẽ bỏ rơi bạn. Tại vì họ biết rằng bạn sẽ không bao giờ bỏ được họ. Nói như nhạc sĩ Y Vân là tình nhiều lúc có như không. Tức là bạn càng cố gắng mà không được gì hết. Nhưng mà nhạc sĩ Y Vân còn nói tình là tình nhiều khi không mà có. Có nghĩa là nhiều lúc bạn không cần đầu tư gì hết, không cần phải chăm bẵm gì hết, không cần phải quan tâm gì hết, mà nó có, mà nó đến với bạn. Hắn thấy bạn sắp sửa bỏ rơi rồi thì hắn phải lật đật quay về để giữ bạn chứ. Nhưng mà bạn không dám chơi cái trò đó, nguy hiểm lắm, lỡ bỏ thiệt làm sao. Cho nên tới giờ này bạn vẫn cứ là nạn nhân của tình yêu. Là do bạn, do người kia một phần, mà do bạn là một phần.